Hắn đã như đèn cạn dầu rồi, ngươi không nhìn ra à? Lạc Tu không thể tiếp nhận. Ác chủ bài đã nói sao lại không linh rồi? Lúc trước ở vô thượng đạo cấp bên kia, không phải nói tốt lắm sao? Dưới sự tức giận, ngay cả phép kích tướng hắn cũng đã dùng. Lẽ nào ngươi đường đường là thiên đế mà còn sợ hắn hay sao? Huyết đế ở nơi xa không những không bị kích, ngược lại vẻ mặt nghiêm túc gật đầu. Ta đúng thật là sợ hắn. Nơi sâu trong lòng, hắn cũng đang lặng lẽ oán thầm. Ngươi thấy được rồi thì thu tay đi. Cái tên kia không dùng thân phận đại ca cưỡng hành ép ta ra tay với ngươi chỉ để ta không đếm xỉa đến thì ngươi nên đốt nhang vui mừng rồi. Bằng không, ngươi sẽ chết càng thảm hơn. Hiện tại tốt xấu gì vẫn còn một sợi sinh cơ. Đúng là ngang ngạnh ngu xuẩn. Nhìn thấy Khương Thành chậm rãi bay đến trước mặt mình, nhưng dường như không có tiên lực và hồn lực, Lạc Tu đang tức giận, đồng thời lại cũng không dám kinh địch. Đồng thời có thiên hồn, lực trọc và kiếm đạo hoàng mỹ, cho dù Khương Thành ngất đi, hắn cũng sẽ cẩn thận 12 phần. Khương Thành, vừa rồi không phải ngươi hỏi ta, tại sao phải ra tay với long tộc của cổ tiên giới sao? Hiện tại ta có thể nói cho ngươi biết. Trước đó hắn còn nói Khương Thành sắp phải chết, biết cũng không có ý nghĩa gì. Hiện tại dường như không nghĩ như vậy nữa. Ồ, tại sao thế? Thành ca tràn đầy hứng thú mỉm cười. Lạc Tu hít sâu một hơi, chậm rãi nói, vì tương lai của toàn bộ long tộc và bán long tộc. Khương Thành giống như làm quá lên lùi về phía sau nửa bước. Vĩ đại như vậy à? Theo như ngươi nói như vậy, Thương Long, Thanh Long, Kim Long còn phải cảm kích ngươi rồi. Lạc Tu như không nghe ra ý chế giễu trong giọng nói của hắn. Bọn họ đúng thật là nên cảm kích ta. Ngươi cho rằng bố cục của Nguyên Tiên giới đã cố định rồi sao? Trên thực tế, sự biến đổi lớn vừa mới bắt đầu. Khương Thành cuối cùng cũng đã có chút hứng thú. Nguyên Tiên giới làm sao? Khuôn mặt Lạc Tu chợt nghiêm túc, trầm giọng nói, để cơ hội thành thần sắp đến. Lời này không chỉ Khương Thành, bán long tộc và long tộc phía dưới cũng đều một đầu mù mịt. Gì mà thành thần? Không phải ngươi cũng đã là đạo thần rồi sao? Còn thành thần gì chứ? Phía trên đạo thần, Nguyên Tổ, càng cao hơn Nguyên Tổ. Vẻ mặt của Lạc Tu cực kỳ nghiêm nghị. Khương Thành cũng bị sửng sốt. Hóa ra phía trên thật sự có cảnh giới càng cao hơn à? Đúng vậy. Cho nên thành thần thế nào đây? Lạc Tu không hề trực tiếp phổ biến khoa học với hắn thành thần thế nào. Thần vị có số lượng cố định đấy. 81 vị chủ thần, nhân tộc 54 người, 27 người còn lại phân ra những tộc còn lại. Khương Thành nghe đến mơ hồ. Gì mà 99 vị chủ thần, chẳng thể hiểu nổi. Ngươi thêm cái này vào chơi bản phong thần à? Làm sao có được vị trí này? Đã có người thành thần chưa? Lạc Tu lắc đầu. Chưa hề. Khương Thành âm thầm chế giễu, vậy ngươi nói cái quái gì? Cho nên chuyện này có liên quan gì đến chuyện ngươi bức hại 3 đại long tộc thượng vị chứ? 27 thần vị còn lại, ít nhất có hơn vạn tộc quần đang tranh đoạt. Lạc Tu nói đỉnh đạt, hiển nhiên đã từng suy nghĩ đến chuyện này vô số lần. Trong đó không chỉ có các tộc trên mặt sáng, còn có một vài tộc từ đầu đến cuối chưa từng xuất thế. Long tộc chúng ta vốn không hề có ưu thế gì. Chẳng hạn như Minh tộc, Vĩ tộc, Huyết tộc, Phượng tộc, Mộc tộc, Hải tộc hoàn toàn không kém hơn nội tình của chúng ta. Mà Vu tộc, Hoang tộc, còn có Man tộc chưa từng xuất thế, Âm tộc, Địa tộc của thời đại thượng cổ, bọn họ đều là đối thủ cạnh tranh mạnh nhất của chúng ta. Một khi Long tộc chúng ta không có thần vị, địa vị tương lai ắt phải tụt dốc không phanh, từ đó rơi vào mục tiêu bị người ta ức HP. Vì địa vị tương lai của toàn bộ Long tộc, ta chỉ có thể tranh. Tuy nhiên chỉ có 27 vị trí, ngươi nói nên tranh thế nào? Lần này, hắn vẫn chưa đợi Khương Thành mở miệng đã tự mình nói, "Ngài muốn cố hết sức mình tranh được thần vị, vậy ắt phải tập hợp tất cả tinh hoa của nhất tộc này, nhất định phải trở thành tồn tại mạnh nhất độc nhất vô nhị của nhất tộc này." Khương Thành đã mơ hồ hiểu được. Cho nên ngươi hấp thu tinh huyết của Thương Long và Thanh Long? Đúng vậy. Lạc Tu gật đầu. Cấp bậc của Thương Long và Thanh Long, Kim Long không kém hơn Long Tổ. Nhưng Long Tổ không thể dung hợp huyết mạch của bọn họ, không thể càng tiến thêm một bước. Mà ta lại cứ có được thiên phú nuốt chửng dung hợp, ta có thể dung hợp huyết mạch của Long Tổ và 3 đại Long tộc thượng vị ở một thân, có thể hội tụ tinh hoa của toàn bộ Long tộc. Một khi ta dung hợp huyết mạch của 4 đại Long tộc đỉnh cấp, vậy nhất định sẽ tiến thêm một bước, vượt qua Long Tổ. Đến một ngày đó, ít nhất ta có nắm chắc 9 phần, có thể tranh đoạt được một thần vị cho Long tộc. Ngươi nói xem, Long tộc sản sinh ra ta có phải là ý trời không? Khóe miệng Thành ca co rút. Có phải cái tên này điên rồi không? Vậy tại sao ngươi không dung hợp huyết mạch Kim Long của Ngao Dương? Lạc Tu thản nhiên nói, ngày hắn không phải là huyết mạch Kim Long cửu trảo. Cảm thấy như hắn vẫn coi thường Kim Long bát trảo. Điều này khiến Ngao Dương phía dưới lệ rơi đầy mặt. Lão tử thật sự cảm ơn 8 đời tổ tông nhà ngươi. Ngươi còn rất kén chọn. Khương Thành nhún vai, đây chính là nguyên nhân ngươi ra tay với 3 đại Long tộc. Lạc Tu gật đầu thật mạnh, sau đó nghiêm nghị nói, "Để ta vì vận mệnh của toàn bộ vẫn chưa đợi Thành ca mở miệng, hắn đã chuyển sang khuôn mẫu khẩn thiết chân thành. Khương Thành, ngươi cũng là bán Long tộc. Ngươi còn là Thương Long đại đế. Hiện tại ta hỏi ngươi, nếu như tương lai khi tranh đoạt thần vị, Long tộc không đạt được một chỗ đứng sẽ suy bại đến mức nào? Lẽ nào ngươi không nên nghĩ cho đại cục của toàn bộ Long tộc, không nên giúp ta? Không nên thành toàn ta sao?" Toàn bộ Long tộc và bán Long tộc phía dưới đều rơi vào trầm tư. Chuyện tranh đoạt thần vị này, bọn họ vẫn là nghe nói lần đầu, cũng hoàn toàn đánh loạn mạch suy nghĩ của bọn họ. Cảnh giới phía trên đạo thần và nguyên tổ, vậy mà còn có loại tồn tại đó. Trong nhất thời bọn họ đều không thể đưa ra phán đoán, bởi vì điều đó quả thực xa xôi quá. Nhưng Khương Thành lại giống như không cần suy nghĩ. Hắn không do dự chút nào lắc đầu. Long tộc còn không đến lượt ngươi đến ra mặt. Có ta là đủ rồi, ngươi an tâm đi đi. Ca có hệ thống đấy. Mặc kệ ngươi gì mà thần vị không thần vị, mở hệ thống trực tiếp đẩy ngang là được rồi. Lạc Tu sửng sốt. Hắn đã nghĩ đến các loại phản bác của Khương Thành, chẳng hạn như địa vị hiện tại của Long tộc càng thấp càng thảm hơn, chẳng hạn như ngươi chỉ vì bán Long tộc, không phải là vì Long tộc, chẳng hạn như ngươi ra tay với Long tộc, đụng chạm đến vảy ngược của ta. Mà hắn cũng sớm đã nghĩ xong lý do thoái thác của các loại phản bác. Nhưng hắn chỉ duy nhất không ngờ rằng Khương Thành thế mà lại nói Long tộc không cần Lạc Tu hắn. Điều này khiến hắn nhất thời có hơi phản ứng không kịp. Ngươi muốn tranh với ta? Vẻ mặt của hắn dần dần trở nên u ám.
ngươi cảm thấy ngươi càng có thể đại diện cho Long tộc hơn ta sao? Khương Thành lắc đầu. Đối với chuyện đại diện tộc này tộc kia, ta không hề có hứng thú gì, chỉ đơn thuần là muốn giết ngươi mà thôi. Vừa rồi không phải ngươi nói muốn không chết không ngừng, không phải nói diệt cỏ phải diệt tận gốc sao? Hắn lắc kỵ phích kiếm trong tay. Hà tất còn phí nhiều lời lẽ như vậy chứ? Ổng ảo nghèo, lẽ nào ngươi sợ rồi? So sánh từ thực lực, Khương Thành đạo thánh, Lạc Tu là đạo thần. Từ trạng thái mà nói, Khương Thành đã coi như là đèn cạn dầu, sau khi Lạc Tu sống lại tốt xấu gì cũng bảo tồn được 1-2 phần trạng thái. Đừng xem thường 2 phần này. Muốn tiêu diệt tất cả Long tộc và Bán Long có mặt vẫn không vấn đề gì. Đây chính là nội tình của hắn, Long mạch gia trì, Thiên Long giới vẫn là sân nhà tuyệt đối của hắn. Nhưng vừa rồi sở dĩ Lạc Tu khẩn thiết chân thành lải nhải nhiều như thế, cũng đúng thật là kiên kỵ Khương Thành. Người này hết lần này đến lần khác thần kỳ loại bỏ ác chủ bài của hắn, khiến hắn có một loại trực giác có lẽ thiên mệnh không còn thuộc về mình nữa. Cho thể diện mà không cần, đây là ngươi tự tìm đấy. Hắn lại lần nữa gọi ra một thanh đạo kiếm bát giai. Vô trương thanh thế, ta không tin ngươi còn có thể thi triển ra bản lĩnh gì. Nói xong, hắn thúc động tiên lực còn lại mở ra đạo hải của mình lần nữa. So với trước đó, đạo hải lần này của hắn bất luận là quy mô hay là cường độ đều yếu hơn không chỉ 10 lần. 4 tòa thần đài kia cũng đều tối đi rất nhiều. Dù sao cũng là chết đi sống lại lần nữa, lần hồi sinh này của hắn lại không phải đầy máu. Có điều đạo hải như vậy đã đủ rồi. Hiện tại ngay cả pháp tắc không gian Khương Thành cũng không dùng. Chịu thôi, kiếm đạo hoàng mỹ đã rút sạch tiên lực và thần hồn của hắn, sau khi tỉnh lại chỉ khôi phục một chút xíu như thế mà thôi. Chút tiên lực và thần hồn này ngay cả căn nguyên cũng không thể kết nối, cũng không thể gọi ra thế giới kiếm đạo thập tam trọng. Đối mặt với công kích của đạo hải thần đài, hắn bị chôn vùi không hồi hộp chút nào. Sau đó, bị GTHT không chút hồi hộp. Sau khi hắn tan thành mây khói, bất luận là Long tộc, Bán Long hay là bản thân Lạc Tu cũng đều cảm thấy cực kỳ không chân thực. Chết rồi. Như vậy đã kết thúc rồi. Vừa rồi Lạc Tu lải nhải nửa ngày là vì không muốn liều mạng, là Khương Thành cứ muốn khai chiến. Ai cũng cho rằng hắn chắc chắn còn ác chủ bài, chắc chắn vẫn còn đại sát chiêu. Bằng không sức lực khai chiến ở đâu đến? Nhất là những Bán Long tộc kia đều âm thầm chảy mồ hôi vì Lạc Tu. Ai từng nghĩ Khương Thành vừa mới khai chiến đã ngoẻo rồi. Chuyện này cũng hoang đường quá đi. Không nên đâu. Đám Long tộc Thương Tật, Thương Khung và Dực không vẻ mặt giật mình. Mà sau khi những Bán Long tộc kia giật mình ngắn ngủi, lại là điên cuồng cười lớn lên. Ha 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 ha, còn tưởng rằng hắn lợi hại lắm chứ. Hóa ra cuối cùng vẫn không đấu lại Lạc Tu đại đế của tộc ta. Nghịch tặc Khương Thành đã chết, đại cục đã định, Thiên Long giới này chung quy vẫn là của Thiên Long tộc chúng ta. Bản thân Lạc Tu cũng chậm rãi hất cằm lên. Hừ, cái thứ gì? Hóa ra chỉ là lũ cuồng vọng vô tri, mất công ta còn dùng ra thần uy như thế. Vừa rồi rất thuận lợi quá, hắn cũng có hơi có cảm giác dùng lựu đạn nổ mũi. Tuy nhiên hắn không hề chú ý đến con ngươi dần dần co rút kia của huyết đế ở một bên, cũng không chú ý đến vẻ mặt bình tĩnh kia của Ngao Dương và Lâm Ninh. Năm xưa huyết đế từng tận mắt nhìn thấy cô thần yến khai GTKHT Khương Thành, cuối cùng cũng tận mắt nhìn thấy Khương Thành nhảy nhót tưng bừng xuất hiện lần nữa. Hắn mới không tin cái tên này không còn. Mà Khương trưởng môn thuận lợi bị giết cũng nghe thấy tiếng nhắc nhở của hệ thống. Tin. Ký chủ bị giết, đang kiểm tra thực lực của kẻ địch, sắp xếp phương án hồi sinh. Tin. Ký chủ thu được một cây Đoạn Long Châu bút, có thể phán quyết tội của Long tộc. Tin. Ký chủ hồi sinh. Đoạn Long Châu bút. Cái thứ này dùng làm sao? Khương Thành sống lại lần nữa, ngây ngốc nhìn cây bút lơ lửng xuất hiện ở trong tay mình, mẹ nó thế mà còn là một cây bút thép màu đỏ. Hệ thống ngươi có thể đoan trang một chút không? Bên ngoài không bất ngờ gì lại là một trận kinh hô. Sao ngươi vẫn còn sống? Hắn thế mà chưa chết. Chuyện này không thể nào, rõ ràng đã bị giết rồi. Những lời tương tự, Khương Thành đã nghe qua vô số lần, sớm đã tự động lọc đi rồi. Ngươi cũng có thể hồi sinh. Lạc Tu cực kỳ kinh ngạc, nhất thời như đối mặt với quân thù. Những lời nói Khương Thành chẳng qua cũng chỉ như vậy trước đó cũng như chưa từng xảy ra. Bởi vì hắn phát hiện, vừa rồi Khương Thành rõ ràng đã không còn tiên lực và lực thần hồn, lúc này thế mà lại là trạng thái tinh lực thịnh vượng. Chuyện này quỷ dị quá mức, hoàn toàn không phù hợp lẽ thường. Hồi sinh. Thành ca cười nhạo một tiếng, ước số là màu rụt rịch ngóc đầu dậy. Ngươi cảm thấy ta có thể bị ngươi GTKHT sao? Đó chỉ là ta cho ngươi một cơ hội tận tình thi triển, tránh khỏi ngươi sắp chết còn cảm thấy vẫn chưa đủ vui chết không nhắm mắt. Hiện tại ngươi đã ra tay xong rồi nhỉ, cũng nên đến lượt ta rồi. Hắn làm đến giống như vừa rồi là mây trôi nước chảy nhường đối phương đánh một hồi, khiến Lạc Tu tức đến quá chừng. Nhưng Long tộc vốn tưởng rằng tuyệt vọng bên dưới lại hoan hô như sấm động, lấy lòng như thủy triều. Long thần chí cao uy võ. Ta biết ngay Khương Thành đại đế không dễ dàng chết như thế mà, chỉ là đùa hắn mà thôi. Tầm nhìn của đại đế rất khác đấy, loại chiến đấu này cũng có thể ung dung nhìn nó, học được rồi. Đây chính là sự tự tin của cường giả, đứa trẻ Lạc Tu còn phải học hỏi chút. Thành ca cười đủ rồi, cũng không định dài dòng liền muốn giải quyết xong Lạc Tu đối diện. Tuy nhiên sau khi cầm cây Đoạn Long Châu bút đó lại trợn tròn mắt. Khi hắn kích hoạt Đoạn Long Châu bút, hiện trường lập tức xuất hiện mục tiêu đợi chọn đếm không hết. Tất cả Long tộc và Bán Long tộc đều bị bao gồm trong đó, thậm chí bao gồm cả bản thân hắn. Chỉ có mấy ngoại lệ, chính là Lâm Ninh, Thu Vũ Tuyền, huyết đế cùng với Lạc Tu. Đây là đang làm cái gì? Không thể khóa chặt Lạc Tu, cây Đoạn Long Châu bút này vô hiệu với hắn. Hệ thống ngươi sẽ không phải là phát sai hát rồi không? Đối với chất vấn của hắn, hệ thống chỉ máy móc nhắc lại một câu, cây Đoạn Long Châu bút có thể phán quyết tội của tất cả Long tộc. Khương Thành rất tức giận, cho con mẹ nó, ngươi đây không phải là đọc lại một lần sao? Mà lúc này Lạc Tu đối diện đã lại ra tay lần nữa. Cho dù lần ra tay vừa rồi kia có không ít tổn hao với hắn, nhưng hắn vẫn dùng ra đạo hải lần nữa. Đạo thần chính là đạo thần, trâu yếu còn hơn bò khỏe. May mà sau khi Khương Thành hồi sinh trạng thái đã tràn đầy trở lại, pháp tắc không gian lại tăng lên lần nữa, ngay cả lực trọc cũng đã đầy trở lại. Hiện tại ngược lại cũng đã có lực chiến đấu một trận. Nhưng trong chiến đấu câu được câu chăng, tâm trạng của hắn cũng cực kỳ không thoải mái. Phương án này của hệ thống thế mà vô hiệu, không nên chút nào. Hắn biết, tình huống lần này thật sự hung hiểm. Nếu như lại bị Lạc Tu GTHT lần nữa, vậy hệ thống sợ là sẽ không hồi sinh mình nữa.
bởi vì nó đã cung cấp về phương án giành thắng lợi, thì ngươi vẫn chết, vậy thì là đáng đời bị giết. Đột nhiên, trong đầu hắn lóe qua một đạo linh quang, lẽ nào Lạc Tu không được Châu Bút phán định là Long tộc? Lúc trước Lạc Tu vì để né tránh trấn áp lực long mạch của hệ thống, không chỉ đã từ bỏ chân thân Long Tổ và tinh huyết của Thương Long Thanh Long, thậm chí cũng tạm thời phong ấn huyết mạch Ly Long tộc của mình. Cho nên hiện tại hắn chỉ là một nhân tộc đích thực. Đoạn Long Châu Bút này vô hiệu với người không phải Long tộc. Đáng chết, lẽ nào còn cứ phải cần hắn kích phát huyết mạch Ly Long mới được? Chuyện này, sợ là rất khó làm được. Lạc Tu một đường quật khởi, cứ dựa vào căn bản không phải là chút huyết mạch Ly Long kia. Hắn càng gần gũi với nhân tộc hơn. Trong loại đại chiến này, hắn tội gì dùng chút huyết mạch bình thường đó? Dưới tình thế cấp bách, hắn quát to một tiếng. Lạc Tu, vừa rồi ngươi nói muốn đại diện Long tộc đi tranh đoạt thần vị. Lạc Tu trong kịch chiến chợt hơi sửng sốt. Hiện tại ngươi lại nhắc đến chuyện này làm gì? Ngay sau đó hắn nở nụ cười lạnh. Thế nào, lẽ nào ngươi tự biết không địch lại, muốn thỏa hiệp với ta rồi? Hắn có được đạo thần, chỉ cần không cứng đối cứng với lực trọc của Khương Thành, nghiền xuống từng chút một vẫn là có cơ hội thắng. Thỏa hiệp? Ngươi vẫn không xứng. Khương Thành cũng nở nụ cười lạnh. Ngươi rõ ràng không liên quan đến Long tộc, có tư cách gì đại diện Long tộc đi tranh thần vị? Đối với loại chất vấn này, Lạc Tu trả lời không cần nghĩ ngợi gì. Ta đương nhiên là Long tộc, cũng đương nhiên có tư cách. Khi hắn nói ra mình là Long tộc, mục tiêu chờ chọn của Đoạn Long Châu Bút đột nhiên nhiều thêm một cái. Chính là Lạc Tu. Khương Thành vui mừng khôn xiết. Mẹ nó, hóa ra đơn giản như vậy. Vốn dĩ hắn còn định tiếp tục dở tài ăn nói, lừa Lạc Tu dùng huyết mạch Ly Long chứng minh thân phận Long tộc một chút đấy. Kết quả căn bản không cần bước đó nữa. Đạo cụ hệ thống chính là không nói lý như vậy. Khi mục tiêu tự mình thừa nhận mình là Long tộc, vậy mặc kệ hắn có huyết mạch Long tộc hay không đều sẽ lập tức bị phán định là Long tộc. Khương Thành không chần chờ chút nào khóa chặt mục tiêu công kích của Đoạn Long Châu Bút ở trên người Lạc Tu. Lạc Tu to gan. Cùng với một tiếng quát lạnh này của hắn, trận chiến đấu im bặt mà dừng. Đạo hải đầy trời đột nhiên tan thành mây khói, đồng thời thứ tán đi vẫn còn có pháp tắc không gian của bản thân Khương Thành. Lạc Tu rõ ràng trong ý thức vẫn muốn công kích, vô duyên vô cớ dừng lại. Ngay cả bản thân hắn cũng không biết tại sao. Khương Thành tay cầm châu bút, tiện tay viết xuống một chuỗi chữ đỏ ở hư không. Lạc Tu cả gan ra tay với Long Thần chí cao, phạm thượng làm loạn, tội ác tày trời, lập tức xử chết. Hàng chữ này viết như rồng bay phượng múa, cứ lơ lửng như thế ở không trung. Tất cả sinh linh có mặt đều có thể nhìn rõ ràng. Nhưng bất luận ai cũng như hòa thượng sờ mãi không thấy tóc. Đây là đang làm gì thế? Tuyên bố tội trạng. Cho dù người ta có vô số tội, ngươi không đánh thắng hắn cũng vô dụng. Bản thân Lạc Tu cũng chẳng thèm ngó đến. Cố ý tỏ ra thần bí, đúng là nực cười. Hắn đang muốn ra tay, đột nhiên đã phát hiện mình không thể động đậy. Không chỉ không thể động đậy, ngay cả quan miệng trên đầu, kiếm trên tay và đạo giáp tùy thân cũng tự động rơi xuống, thay vào đó là một thân vải thô áo tù. Mà hai tay hắn đã bị gông cùng vây lại vững chắc. Đây là cái gì? Hắn vội vàng thúc động tiên lực, muốn đánh ra gông cùng kia. Nhưng lại ngạc nhiên phát hiện mình thế mà không thể điều động lên được một tia tiên lực nào, càng nói gì đến đạo tự thân và thánh lực thần đài kia của hắn. Vẫn chưa đợi hắn phản ứng lại, chỉ cảm thấy phía sau có người mạnh mẽ đá vào đầu gối hắn một cái. Đá hắn quỳ xuống. Ngay sau đó, đỉnh đầu truyền đến một cổ lực lớn, mạnh mẽ ấn đầu hắn xuống. Đối với loại vị diện chi tử như Lạc Tu này mà nói, tư thế khuất nhục bậc này là chuyện khó mà chấp nhận hơn chết. Không, ta không tin. Hắn tức giận vùng vẫy gào thét, nhưng hoàn toàn chẳng thấm vào đâu. Hắn lúc này giống như biến thành một người bình thường, không chút lực kháng cự nào. Đây nhất định là ảo giác, là công kích ảo cảnh. Tuy nhiên bất luận Long tộc hay Bán Long, hay là huyết đế có mặt đều biết đây không phải là ảo giác, bởi vì bọn họ đang nhìn thấy một màn hoang đường này. Không ai có thể hiểu được đã xảy ra chuyện gì. Bọn họ chỉ có thể nhìn thấy trong hư không đột nhiên xuất hiện một máy chém đầu. Bên cạnh Lạc Tu không hề có người, nhưng đầu hắn lại vô duyên vô cớ bị ấn xuống. Chỗ 10 trượng phía trên cổ hắn có một chiếc đao cầu đen nhánh rộng lớn. Mũi nhọn của đao cầu nổi lên hàn quang lạnh buốt, bất cứ lúc nào cũng có thể rơi xuống. Đặt ở trần giới ngược lại rất có lực uy HP, đối với tiên nhân mà nói, cái thứ này chính là một trò cười. Tuy nhiên giờ phút này, đường đường là đạo thần thế mà lại giống như chó chết không thể phản kháng. Sao lại có lý này? Vậy mà dám đối xử với đại đế tộc ta như vậy? Mấy tên Bán Long tộc không thể tiếp nhận được Lạc Tu suy bại đến như vậy, trực tiếp bay đến. 5 người đồng thời đánh ra công kích căn nguyên pháp cảnh về phía máy chém đầu kia. Công kích của bọn họ đã biến mất trong khoảnh khắc tiếp xúc đến máy chém ngay sau đó, bóng dáng của bọn họ cũng biến mất ngay tại chỗ. Khi xuất hiện lần nữa, chúng cũng đều bị cởi bỏ trang bị của mình, vô duyên vô cớ đổi thành áo tù, bị đẩy đến phía dưới máy chém, cùng Lạc Tu quỳ thành một hàng. Sao có thể như vậy? Ta không muốn chết. Chuyện này, đừng nói là Bán Long tộc, ngay cả Long tộc lúc này cũng đều nổi lên hàn khí trong lòng. Đây coi là công kích gì? Còn có thể như vậy? Có thể nói chút quy luật không? Toàn trường duy chỉ có một người cảm thấy mình nhìn thấu chân tướng chính là huyết đế. Trong mắt hắn, đây nhất định là đám người sau lưng Khương Thành kia làm. Nghe nói ở thời kỳ thượng cổ, đám điên muốn tạo ra chân thần đó thường làm ra loại chuyện hoàn toàn không phù hợp quy luật thiên đạo này. Ta không phục. Sau khi vùng vẫy vô hiệu, Lạc Tu tóc tai bù xù, khuôn mặt dữ tợn, hai mắt đỏ ra sức gào thét. Là ai ở sau lưng ám toán ta? Sao ta lại có tội rồi? Dựa vào đâu chứ? Thành ra không có việc gì lặng lẽ cho hệ thống một like, quả nhiên rất mạnh mẽ. Thật là dùng rất hài lòng. Vừa rồi không phải đã đọc tội danh cho ngươi rồi sao? Hắn cười híp mắt nhìn Lạc Tu quỳ ở đối diện mình, vẻ mặt tràn đầy sắc thái nghiền ngẫm. Ai kêu ngươi bất kính với ta chứ? Đây là tội chết đấy. Ta khinh. Lạc Tu cũng chẳng còn phong phạm trước đó nữa, lập tức đã chửi ầm lên. Ta đường đường là đạo thần, chủ Long tộc, bất kính với ngươi thì làm sao? Đây cũng tính là tội danh à? Ngươi tính là cái thứ gì chứ? Cũng không có tư cách chi phối vận mệnh của ta. Thành ra không tức không giận, ngược lại mỉm cười giang hai tay ra. Năm xưa khi ngươi xử chết đám ly long kia, ngay cả một tội danh cũng không có đấy. Ngươi biến tất cả Long tộc thành Long mạch hạ đẳng, khi chi phối vận mệnh của bọn họ cũng không có cái tội danh nào đâu nhỉ? Hiện tại ta nói chung cũng đã cho ngươi một cái tội danh, mặc dù là thuận miệng dịch ra, nhưng tốt xấu gì cũng có cái khai báo với ngươi không phải sao?
Làm người phải biết đủ, ngươi cứ an tâm đi. Lạc Tu bị hắn làm cho tức giận vô cùng, nhưng lại cứ không tìm ra lý do gì để phản bác. Lẽ nào nói năm xưa thực lực của mình mạnh hơn hắn, cho nên muốn thế nào thì thế ấy sao? Vậy hiện tại hắn lưu lạc đến tình cảnh như vậy, há không phải là thực lực không đủ à? Đã đến bước này, hắn ngược lại không xin tha thứ, chỉ là tiếp tục chửi ầm lên. Cái đồ đáng chết nhà ngươi, ta không tin ngươi có thể dê tê hờ tê ta, đây nhất định là huyễn thuật. Ngươi tưởng rằng ta sẽ bị lừa ư? Thiên mệnh ở thân, ta không thể chết. Long tộc càng không thể không có ta, ngươi đây là đang hủy diệt tương lai của Long tộc. Đao cầu đen nhánh cuối cùng cũng đã rơi xuống. Cùng với một tiếng vang trầm, 6 cái đầu lâu đồng thời rời khỏi thân thể. Ngay sau đó, máy chém đầu biến mất vô tung. Đoạn Long Châu bút trong tay Khương Thành cũng mất đi hiệu quả. Lại nhìn trong hiện trường, không hề có một giọt máu BNR, trong hư không cũng không thấy đầu lâu của 6 người kia đâu. Mà phía trên mặt đất của Thiên Long thành phía dưới lại xuất hiện 6 người đeo quan miệng đạo giáp hoa phục, hoàn hảo nguyên vẹn. Hết thảy chuyện xảy ra vừa rồi dường như chỉ là ảo giác. Chỉ là bao gồm cả Lạc Tu, toàn bộ 6 người đang nằm này đều đã không còn chút sức sống nào. Bọn họ đã chết thật rồi. Khương Thành thành thạo thu đạo giáp và bí bảo đạo khí tùy thân của 6 người trên mặt đất. 5 người khác đều chẳng tính là gì cả, Lạc Tu một thân kia đều là bí bảo thượng phẩm đạo khí bát giai. Mặc dù đồ cất giữ ở dị không gian không thể tìm được nữa, nhưng chỉ là thiên tài địa bảo và vật liệu đang dược trong không gian trữ vật tùy thân đã làm hoa hai mắt ca này. Dù sao cũng là đạo thần, của cải vượt xa những kẻ địch hắn gặp phải trước đó kia. Điều duy nhất không được hoàn mỹ là không thể thu được tàn hồn. Thành ca cũng không hiểu rõ hệ thống GT Lạc Tu kiểu gì, rõ ràng chém đầu xuống rồi, tại sao hiện tại vẫn hoàn hảo nguyên vẹn chứ? Rõ ràng không thấy bất kỳ vết thương chí mạng trong ngoài gì cả, sao lại chết rồi? Hắn quan sát thật cẩn thận một phen, phát hiện hồn hải của Lạc Tu sớm đã sụp đổ khô cạn, chủ hồn cũng vô ảnh vô tung, đây đúng thật là chết thật rồi. Có lẽ sẽ không sống lại nữa đâu nhỉ. Lúc này, phía sau cuối cùng cũng truyền đến tiếng hét tràn đầy mừng rỡ kia của Thương Tật. Lực long mạch biến mất rồi. Ngay sau đó, những long tộc có mặt khác cũng phát hiện chi tiết này. Nhất thời, toàn trường đều vang lên tiếng hoan hô rung trời. Thật sự biến mất rồi. Ha ha ha, loại bỏ gông cùng, thật tốt quá. Long tộc chúng ta cuối cùng cũng có thể ngẩng đầu đứng sừng sững ở Thiên Long giới. Gì mà Thiên Long giới, sau này không tồn tại Thiên Long gì đó nữa. Đúng, sau này cứ gọi là Long giới là được rồi. Cuối cùng Lạc Tu cũng đã chết, thật không dễ dàng mà. Đúng thế, may mà có Thương Thành đại đế, hắn đã cứu giúp chúng ta. Trong sự cảm kích và lấy lòng của Long tộc với Thương Thành, bán Long tộc bên kia đã hoàn toàn thất vọng. Lạc Tu bị giết, bọn họ hoàn toàn bị đánh trở về nguyên hình. Không còn long mạch, thực lực chỉnh thể của bọn họ còn không bằng 1/10 Long tộc. Lúc trước đối xử với Long tộc như thế, hiện tại sẽ đón đến kết cục gì, bọn họ dùng ngón chân cũng có thể nghĩ được. Rất nhiều bán Long tộc đã lặng lẽ rút lui. Tuy nhiên nhiều người như thế sao có thể giấu được tai mắt của Long tộc có mặt. Những bán Long đáng chết kia muốn trốn, cản bọn họ lại. Long tộc toàn trường cũng không chú ý đến hoan hô nữa, toàn bộ đều đỏ mắt đuổi theo. Vừa rồi không phải còn nói tương lai bọn ta sẽ càng thảm hơn sao? Hiện tại còn chạy cái gì? Bắt lấy hành hạ bọn ta đi này. Giết. Không thể thả một người nào chạy cả. Có thể thấy trước được sau này Long giới này sợ là sẽ không có một bán Long tộc sống sót nào tồn tại cả. Thậm chí tương lai Long tộc gặp phải bán Long tộc cũng chỉ coi như thù địch mà đối xử. Đối với loại kết cục không hề hoàn mỹ và hòa thuận này, Khương Thành không hề có cảm xúc gì. Hắn sẽ không thay Long tộc trọng lượng tha thứ ai, khoan dung ai. Hắn lúc này đã móc ra 2 đoàn tinh huyết của Thương Linh và Huyền Minh, cũng may mà lực long mạch lúc trước ép Lạc Tu không thể không từ bỏ tinh huyết của Long tộc, bằng không cả đời này hắn đúng thật là không tìm được tung tích của 2 long đế này nữa. Đám Thương Long, Thanh Long nhất tộc như Thương Tật, Thương Khung và Huyền Hải, Huyền Tịch đều vây đến. Đây là tinh huyết của đại đế tộc ta đấy. Lạc Tu đáng chết, thật đúng là hời cho hắn mà. Liệu bọn họ đã bị giết hại rồi không? Nghe thấy những động tĩnh này của bọn họ, Huyết Đế vốn dĩ đã định rút lui cũng dừng lại. Hồi sinh thuật, hồi sinh 2 đạo thánh long tộc. Chuyện này khoa trương quá rồi nhỉ? Cho dù nắm rõ quy tắc sinh đến cấp độ nguyên tổ cũng không nhất định có thể làm được. Càng huống hồ bản thân Khương Thành vẫn chỉ là đạo thánh. Yên tâm đi. Đối diện với một đám long tộc, Thành ca thành thạo tạo hảo cảm. Mặc dù cái giá hồi sinh cực lớn, nhưng cho dù là liều hết đạo hành của ta cũng sẽ kéo bọn họ trở về. Nói xong, hắn lại lần nữa làm ra đặc hiệu ngút trời, là một hồi sinh thuật với 2 đoàn tinh huyết kia. Tuy nhiên lần này, không xảy ra gì cả. 2 đoàn tinh huyết kia vẫn nguyên dạng, không thay đổi một chút nào. Chúng rồng vốn dĩ cực kỳ mong đợi, lòng nhất thời trầm xuống. Sao lại như vậy chứ? Thất bại rồi à? Lẽ nào không thể hồi sinh? Ôi hu hu thương thay. Có vài long tộc đã gào lên ngay tại chỗ. Đại đế, ngươi chết thảm quá. Lạc Tu đáng giận. Mà Huyết Đế ở một bên cũng chỉ cảm thấy dở khóc dở cười. Vừa rồi nhìn một hồi nghi thức kia của Khương Thành hắn còn thật sự bị rung động nữa đấy. Làm nửa ngày cũng vô dụng. Cũng đúng, tiểu tử này sao có thể biết đại phục sinh thuật gì chứ? Khương Thành không để ý đến bọn họ. Tình huống tương tự hắn đã từng gặp. Nguyên nhân không thể hồi sinh rất đơn giản, mục tiêu chưa chết. Thương Linh và Huyền Minh chưa chết, lần này phiền phức rồi. Biển người mênh mông này, kêu ta đi đâu tìm tung tích của bọn họ đây? Hắn gần như cũng đoán được, Lạc Tu không giết Thương Linh và Huyền Minh có lẽ là giống những bán long tộc khác, giấu 2 long đế này ở nơi bí ẩn nào đó. Mà Thiên Long giới lớn như thế, huống hồ còn có những tiểu thế giới tương tự khác. Mò kim đáy bể, gần như không thể tìm được. Ngay vào lúc hắn ở bên bờ hết đường xoay sở, trong đầu đột nhiên chợt lóe lên quang. Thương Linh và Huyền Minh đều đã ràng buộc huyền văn của hắn. Đó là huyền văn của bản thân ta, có lẽ ta có thể tìm được nhỉ? Trực tiếp cảm nhận thì không cảm nhận được đâu. Bằng không năm xưa hắn đã tìm được kỹ linh hàm trước thời hạn rồi. Có điều thời khắc mấu chốt hiện tại, Khương Thành ngược lại nghĩ ra cách. Huyền văn của hắn ngoại trừ có thể cung cấp cảm ngộ quy tắc cho đối phương, cũng có thể trực tiếp cho mục tiêu ràng buộc sử dụng. Dưới loại tình huống này, đối phương chẳng khác nào có được 2 phần lực quy tắc. Trên ý nghĩa nào đó mà nói, đây giống như chủ động cho đối phương mượn một phần nghĩa căn nguyên ngày mới. Chỉ là, ngoại trừ ngay từ đầu từng cho Thương Linh, Huyền Minh mượn ra, sau này Khương Thành chưa từng làm như thế nữa.
bởi vì như thế sẽ khiến bản thân hắn tạm thời trở nên yếu. Mà hiện tại làm gì còn để ý nhiều như thế. Hắn buông hai môn huyền văn tốc độ và hệ thủy ra. Hai môn huyền văn mất đi khống chế, đột nhiên biến mất trong hư không. Mà phương hướng bọn nó muốn đi chính là mục tiêu gần gũi nhất, cũng chính là sinh linh đã ràng buộc bọn nó. Ngay sau đó, Khương Thành đã cảm nhận được vị trí của huyền văn. Hắn không hề do dự chút nào mở pháp cảnh ra, cầm kỵ quyết kiếm, thúc động căn nguyên không gian, xé ra một khe hở không gian ở hư không. Ngay sau đó, hắn tiến vào một chỗ dị không gian bí ẩn. Nếu như không phải là có huyền văn chỉ rõ vị trí, hắn đúng thật là cả đời cũng không tìm được nơi này. Bởi vì dị không gian đều là tiện tay mở ra, trừ bản thân ra, những người khác còn khó gặp phải hơn mò kim đáy biển. Ở nơi này, cuối cùng Khương Thành cũng tìm được hai con cự long bị trói buộc chắc chắn, chính là Thương Linh và Huyền Minh. Mà ngoại trừ điều này ra, còn có niềm vui bất ngờ. Một phần đồ cất giữ của Lạc Tu thế mà cũng ở dị không gian này. Khương Thành, thế mà lại là ngươi. Thương Linh và Huyền Minh vẻ mặt uể oải không hẹn mà cùng kinh ngạc hô lên. Thương Linh vui mừng quá đỗi, Huyền Minh lại cực kỳ sợ hãi. Cuối cùng ngươi cũng đến cứu bọn ta rồi. Tiểu tử, ngươi sẽ không bị Lạc Tu kia nhốt lại đấy chứ? Khương Thành không nói gì nhiều. Dị không gian không ổn định lắm, sau khi hắn thu hồi huyền văn, hắn mang theo hai con cự long này bèn bay trở về Thiên Long giới theo con đường cũ. Khi nhìn thấy Thương Linh và Huyền Minh lại xuất hiện ở mắt mình lần nữa, tất cả long tộc có mặt đều sụp sôi. Thương Linh đại đế, Huyền Minh đại đế. Toàn bộ đám long tộc Thương Tật Thương Khung và Huyền Hải Huyền Tịch đều vây chặt đến, tiếng hoan hô vang vọng mây xanh. Hu hu, hóa ra đại đế tộc ta vẫn còn sống. May mà có Thương Thành đại đế. Đúng vậy, năm xưa Thương Thành đại đế đến yêu giới thật sự là chỉ dẫn của vận mệnh mà. Dưới một bầu không khí chào mừng, Thương Linh nhanh chóng hóa thành hình người. Hình tượng thân hình bốc lửa dung nhan tuyệt mỹ kia trong ký ức của Khương Thành lại lần nữa xuất hiện ở trước mắt. Chỉ là còn chưa đợi hắn phản ứng lại đã bị Thương Linh mạnh mẽ ôm lấy đầu mạnh mẽ hôn mấy cái. Năm xưa tỷ tỷ không thương ngươi vô ích mà. Thành ca dở khóc dở cười, ngươi từng thương ta lúc nào thế? Có điều lúc này hắn cũng không nói ra lời, bởi vì bị Thương Linh gắt gao ôm ở trong lòng. Thành ca tiếp nhận lấy sự yêu thương, tỏ ra đúng thật là rất thương. Huyền Minh ở một bên quả thực không thể nhìn tiếp được nữa, không nhịn được nhảy ra ngắt lời. Hiện tại không phải là lúc chúc mừng đâu, Lạc Tu thế nào rồi? Đã bị GTKHT rồi. Những long tộc khác ở một bên mặt mày hớn hở, nhất là nhi tử ruột Huyền Hải của hắn, đó gọi là nước miếng văng tung tóe. Thương Thành lão đại thật đúng là quá thần kỳ, cha ngươi không biết đấy thôi trận chiến vừa rồi kia cao cấp cỡ nào, bỏ xa ngươi 8 con đường rồi. Huyền Minh suýt nữa muốn đại nghĩa diệt thân, nhưng Thương Linh lại vừa vui vẻ vừa kiêu ngạo kéo tay Khương Thành. Ta biết ngay ngươi có thể làm được, ta cũng tin ngươi nhất định sẽ đến cứu ta. Trong lòng Khương Thành vô cớ nổi lên một sự ấm áp. Đối với hắn mà nói, Thương Linh là một người cực kỳ đặc biệt. Hắn gọi ra hai đoàn tinh huyết lúc trước kia. Đúng rồi, đây là tinh huyết của các ngươi. Thương Linh và Huyền Minh bất lực lắc đầu. Sau khi tinh huyết này bị hắn dung hợp đã thay đổi rồi, không còn tác dụng gì với bọn ta. Vậy tinh huyết tổn thất những năm này của các ngươi phải làm sao? Chỉ có thể từng chút một tu luyện hồi phục thôi. Thương Linh khẽ thở dài một hơi. Tiên lực ngược lại rất dễ dàng bù đắp, những tổn thất của tinh huyết kia đã tổn thương đến căn cơ huyết mạch, không mất mấy chục tỷ năm sợ là cũng không thể khôi phục, trước đó cũng không thể tiến thêm. Nhắc đến chuyện này, Huyền Minh cũng tức giận không thôi. Cái tên bán long tạp chủng đáng chết kia, lão già này vẫn không thay đổi thói làm màu năm xưa. Khương Thành, nếu không phải ngươi ra tay trước, sau khi bản đế thoát khỏi vây khốn nhất định tự mình chém giết hắn. Đám rồng ở một bên khóe miệng co rút, thầm nghĩ ngươi được rồi đấy. Mà Khương Thành lại đột nhiên nghĩ đến một người có mặt, huyết đế. Thiên đạo chí bảo huyết đế quản lý là huyết hải ấn, đây không phải chính là khống chế huyết mạch sao? Để hắn giúp đỡ chút, có lẽ có thể tiết kiệm công sức rất lớn nhỉ. He he. Hắn XNN tay, cười híp mắt đến trước mặt huyết đế. Nhìn ánh mắt bất lương kia của hắn, huyết đế có hơi hối hận vừa rồi không rút lui trước. Ngươi muốn làm gì? Lão đệ, tình huống chính là tình huống như thế, ngươi hiểu mà. Ta không hiểu. Lấp đầy tinh huyết của bọn họ chứ sao? Không làm được. Huyết đế trả lời dứt khoát thẳng thắn. Cái gì? Thành ca lập tức trợn mắt nhìn trừng trừng, sao ngươi có thể không làm được? Huyết hải ấn để trang trí à? Huyết đế trực tiếp bị hắn chọc cười. Ngươi coi huyết hải ấn là cái gì? Nếu thật sự có thể sử dụng không có tiết chế gì, ta sớm đã tăng huyết mạch của tất cả tiên quan của thiên cung lên đến cực hạn rồi. Đạo của trời là bớt cái dư để thêm cái không đủ, ngươi có hiểu không? Lạc Tu chủ động kết giao với hắn chính là vì chuyện dung hợp tinh huyết. Mà đến nay, bất luận Lạc Tu hứa hẹn chỗ tốt gì hắn cũng không đồng ý, để ta không hiểu, ta chỉ biết đại ca có lệnh, tiểu đệ không được chối từ. Ngươi, huyết đế thầm nghĩ trở thành tiểu đệ của cái tên này đúng thật là xui xẻo tám đời. Hai người lôi lôi kéo kéo ở trước mặt đám long tộc, cuối cùng huyết đế quả thực không thay đổi được, còn thật sự đồng ý, tất cả long tộc ở một bên đều nhìn đến ngây ngốc. Đây là một trong thập thiên đế đấy. Thương Thành đại đế thế mà có thể CNGBC hắn giúp đỡ. Bộ mặt này cũng lớn quá đi. Trong nhất thời, sự kính ngưỡng của bọn họ với Thương Thành lại càng tăng thêm một tầng. Chỉ thấy huyết hải ấn kia từ từ bay lên không trung, bao trùm Thương Linh và Huyền Minh. Từng đạo hồng mang rải xuống, khí sắc của hai vị long đế lấy tốc độ nhìn bằng mắt thường cũng có thể nhìn thấy chuyển biến tốt đẹp. Sau 10 giây ngắn ngủi, lực huyết mạch đã khôi phục đến trạng thái đỉnh phong. Long tộc lại là một trận hoan hô, Thương Linh cũng vui vẻ vô cùng. Mà Khương Thành lại không hề để huyết đế rời đi, mà kéo hắn đến một bên. Vô thượng đạo cấp là cái thứ gì? Đây là câu hỏi kìm nén ở trong lòng hắn rất lâu. Làm thiên đế tốt lành ngươi không làm mà chạy đến tổ chức của người khác, lẽ nào vô thượng đạo cấp còn mạnh hơn cả thiên cung? Nếu như ngươi đã không bằng lòng gia nhập vô thượng đạo cấp, vậy câu hỏi này ta không thể trả lời ngươi. Huyết đế nhún vai, tôi chỉ có thể nói cho ngươi biết, đúng thật là mạnh hơn thiên cung. Khương Thành vẫn không hiểu. Năm xưa nàng phân phát 10 món thiên đạo chí bảo cho 10 người các ngươi, không phải là để các ngươi bảo vệ thiên đạo sao? Cho dù vô thượng đạo cấp có mạnh đi chăng nữa, cũng không nên khiến các ngươi thay đổi sứ mệnh và kiên trì của mình chứ. Theo đạo lý, thiên cung gặp phải một tổ chức hoạt động bí mật càng mạnh hơn, hẳn là nên cố gắng tranh đấu với đối phương, khiến đối phương cũng tôn phụng thiên đạo mới đúng chứ. Sao các ngươi lại quy thuận người khác? Lẽ nào các ngươi phản bội nàng? Nàng mà hắn nói này tự nhiên là chỉ tiên mẫu.
Năm xưa sau khi phân phát 10 món thiên đạo chí bảo, Tiên Mẫu đã từng chính miệng nói cho hắn. Tuy nhiên nàng quên rồi, bí mật này chỉ có mình mới biết. Ngươi nói cái gì? Huyết đế xưa nay phong độ nhẹ nhàng lập tức nhảy dựng lên, biểu cảm trở nên vô cùng kinh hãi. Sao ngươi biết được chuyện này? Sao ngươi biết 10 món thiên đạo chí bảo này là người khắc phát cho bọn ta? Ngươi biết nàng là ai? Ở trong mắt hắn, Khương Thành chỉ là một hậu bối khốn nạn, không tôn kính thiên đạo cũng không tôn kính giáo hóa, chỉ biết dựa vào tâm ý làm ẩu làm càng. Hắn đúng thật là không ngờ rằng cái tên này thế mà lại biết cơ mật hạch tâm nhất của Thập Thiên Đế. 10 món thiên đạo chí bảo làm sao rơi đến trong tay Thập Thiên Đế, đây vẫn luôn chỉ là một câu đố. Ngoại giới mỗi người một ý, nhưng ngay cả những thần quân lâu năm kia cũng không biết chân tướng. Thậm chí bản thân huyết đế cũng không biết thiên đạo chí bảo của chính vị thiên đế khác đến thế nào. Hắn chỉ biết năm xưa mình gặp được một nữ nhân thần bí, huyết hải ấn chính là nàng ban cho mình. Những năm qua hắn vẫn luôn tò mò rốt cuộc nữ nhân ấy là ai. Hắn từng suy đoán có phải là thiên đạo hóa hình, lại hoặc là vị đại thần viễn cổ nào đó, thậm chí cũng từng đoán Tiên Mẫu. Chỉ là không thể chứng thực, sau này cũng lại không nhìn thấy nàng nữa. Nhìn biểu cảm vừa kinh hãi vừa kích động kia, cùng với ánh mắt cấp thiết tràn đầy muốn biết kia của hắn, Thành ca tỏ ý rất hài lòng. Hiếm có mà, không ngờ rằng chuyện này có thể khiến ngươi phản ứng lớn như thế. Ca này không làm màu thật tốt thì có lỗi với ngươi quá. Biết, ta quá biết ấy chứ. Hắn hoàn toàn không quan tâm tâm trạng lo lắng cấp bách kia của huyết đế ở một bên, còn chậm rãi móc ra một cây thuốc đốt lên. Sau khi hít sâu một hơi, lại nhả ra một vòng khói. Lòng kiên nhẫn của huyết đế cũng sắp bị mài hết rồi, ca này mới thông thả nhìn trời, thản nhiên mở miệng. Nữ nhân đó, năm xưa có một đoạn với ta. Có một đoạn gì? Tự tưởng tượng đi. Thành ca vẻ mặt cao thâm khó lường. Huyết đế hận không thể giơ tê thơ tê tất cả những người nói chuyện một nửa trên đời này. Có một đoạn duyên, có một đoạn tình. Chắc không phải là có quan hệ mập mờ chứ? Không thể nào. Năm xưa nữ nhân đó là cấp bậc nào? Khương Thành mới dáng vẻ gì? Khi vừa mới đến thiên cung, chẳng qua là một tôn giả mà thôi. Ngươi đang phát lác đúng không? Chuyện này ta cần gì phải phát lác? Năm xưa phát 10 món thiên đạo chí bảo cho các ngươi chính là ta sắp xếp nàng đi làm đó được không? Ngươi sắp xếp? Huyết đế quan sát trên dưới hắn một cái, sự kinh hãi lúc trước biến mất sạch sẽ, thay vào đó là khinh thường. Hắn cảm thấy Khương Thành phát lác quá mức. Đủ tư cách phân phối 10 món thiên đạo chí bảo đó là thân phận gì? Nếu như ngươi có thân phận bậc đó, hiện tại sao có thể vẫn là đạo thánh? Vậy cuối cùng nàng là ai? Khương Thành lúc này mới nghe ra, chuyện Thập Thiên Đế biết dường như có hơi ít. Tiên Mẫu tặng bảo vật quý trọng như thế, ngay cả cái tên cũng không để lại à? Ngươi nghe nói qua Tiên Mẫu rồi nhỉ? Nghe nói rồi. Hai mắt huyết đế sáng lên, lẽ nào người tặng thiên đạo chí bảo cho bọn ta thật sự là bà Sa Ngọc Nhân Tiên Mẫu hóa hình? Sai, đương nhiên không phải nàng. Khương Thành lắc ngón tay, không những không phải nàng, nữ nhân tặng chí bảo cho các ngươi kia còn là kẻ thù một mất một còn của nàng. Hắn có hơi đồng tình nhìn Thu Vũ Tuyền ở nơi không xa một cái. Tiên Mẫu à Tiên Mẫu, chuyện này thật sự không trách ta được đâu đấy. Ai kêu ngươi muốn làm chuyện tốt không để lại tên chứ? Vậy ngươi đừng trông mong tương lai sau khi khôi phục ký ức, Thập Thiên Đế sẽ cúi đầu bái ngươi nữa. Hả? Huyết đế vẻ mặt nghi ngờ. Tiên Mẫu là chí bảo thứ 14 bảo vệ thiên đạo, mà người tặng chí bảo cho bọn ta kia rõ ràng là đại biểu thiên đạo, các nàng hẳn là cùng một trận doanh chứ, sao có thể là kẻ thù một mất một con? Hừ, ngươi chỉ biết một cái, không biết những cái khác. Khi Thành ca hố người, đầu óc hoạt động vô cùng tốt. Ngoại trừ 13 món chí bảo và bà Sa Ngọc Nhân ra, thiên đạo còn có một người bảo hộ. Người bảo hộ? Đúng vậy, nàng chưa từng hiện thân, cũng chưa từng để lại tên, thế giới không ai biết được sự tồn tại của nàng. Huyết đế cũng không dễ lừa như thế, hắn thản nhiên nói, nếu như đã không ai biết, vậy ngươi làm sao đảm bảo ngươi nói là thật, mà không phải là bịa? Khương Thành kiêu ngạo nói, cho ta từng đi đến nơi hạch tâm nhất của thiên đạo, vốn dĩ ta có thể nhìn thấy tồn tại các ngươi không nhìn thấy. Ý của ngươi là, chí bảo của bọn ta là người bảo hộ kia tặng a? Đúng vậy. Khương Thành nghiêm túc gật đầu, thuận tiện bổ sung nói, nàng và Tiên Mẫu thế như nước với lửa, hai người chính là kẻ thù một mất một còn. Hừ. Huyết đế liếc nhìn hắn một cái, lạnh lùng nói, ngươi coi ta thành đứa trẻ 3 tuổi, dễ lừa như thế à? Khương Thành thầm nghĩ lẽ nào hắn đã nhìn ra sơ hở. Có điều mặt ngoài vẫn ung dung thản nhiên, cố ý giả ngốc, để ta lừa ngươi chỗ nào? Huyết đế đúng thật là không tìm được sơ hở. Nếu như thiên đạo đã có người bảo hộ, vậy năm xưa nguyên tiên giới sụp đổ, khi thiên đạo biến mất, tại sao nàng không ra mặt bảo vệ? Chuyện quan trọng như nguyên tiên giới sụp đổ kia ngươi đừng nói với ta là nàng không biết chuyện, hoặc là không muốn quan tâm. Đầu óc của Khương Thành gió bão nhanh chóng vận chuyển, rất nhanh đã nghĩ được cái cớ. Coi như ngươi đã hỏi đúng mấu chốt rồi. Hắn còn chủ động cho huyết đế một like. Chuyện nằm ở trên chuyện nguyên tiên giới sụp đổ này. Lúc đó thiên đạo bị người nào đó trộm đi, có lẽ ngươi biết chứ nhỉ? Chuyện này ngươi cũng biết. Chuyện này bản thân huyết đế cũng không rõ lắm, chỉ nghe được một vài truyền thuyết. Chuyện này sao ta có thể không biết chứ? Hắn là ai? Khương Thành cũng liếc hắn một cái, để dựa vào cấp bậc của ngươi, biết nhiều quá không có chỗ tốt. Thực ra hắn cũng không biết tên của người đó, chỉ biết lúc đó hắn trộm thiên đạo đi, hại thượng cổ nguyên tiên giới sụp đổ, 3000 căn nguyên phân tán. Theo Tiên Mẫu đã nói, người đó sau này còn tạo ra huyền giới. Ngươi không thấy lạ là hắn trộm thiên đạo thế nào sao? Đó là thiên đạo đấy. Hắn nói như vậy, huyết đế cũng không nhịn được bắt đầu tò mò. Chuyện này cũng là một câu đố vạn cổ. Trộm đi thế nào? Rất đơn giản, có nội ứng, bằng không sao có thể thuận lợi như thế. Nội ứng? Ý của ngươi là? Khương Thành chậm rãi gật đầu. Đúng thế, nội ứng đó chính là bà Sa Ngọc Nhân, cũng chính là Tiên Mẫu. Chính là nàng phối hợp với người ngoài mới để thiên đạo bị người trộm đi. Cái gì? Tam quan của huyết đế đều suýt nữa sụp đổ. Tiên Mẫu thế mà phản bội thiên đạo. Chuyện này sao có thể chứ? Sự thật chính là như vậy. Khương Thành một bộ dáng giọng điệu rất quyền uy. Nói thật cho ngươi biết, nước của thiên đạo rất sâu, không phải là một tấm tôn. Ngươi nghĩ thử đi, ý thức tự chủ của bà Sa Ngọc Nhân mạnh như thế, xưa nay tự cho mình là người đại diện thiên đạo, sao nàng có thể tha thứ cho một sự tồn tại là người bảo hộ? Giữa hai nữ nhân này sớm đã có vô số vết nứt từ lâu.
Mà chuyện năm xưa thiên đạo bị trộm đi, chính là do tiên mẫu ám toán người bảo hộ, từ đó các nàng cũng hoàn toàn đi đến mặt đối lập. Vậy mà lại như thế. Tuyết Đế cảm thấy thế giới quan của mình cũng sắp định hình lại lần nữa rồi. Chịu thôi, những gì Khương Thành nói ngoại trừ bản thân tiên mẫu có thể làm rõ ra, toàn bộ nguyên tiên giới cũng không ai biết chân tướng. Tuyết Đế không đào ra được sơ hở. Huống hồ Khương Thành đúng thật nói ra rất nhiều thứ không ai biết. Đúng thế. Thành ca rèn sắt khi còn nóng, nói tiếp, sau khi nguyên tiên giới tổ chức lại, người bảo hộ tỉnh lại. Nhưng nàng lúc đó vẫn cực kỳ yếu ớt, mà tiên mẫu lại sớm đã thu hoạch nhiều năm. Mà cũng ngay vào lúc đó, ta vào nhầm trung tâm thiên đạo, nhìn thấy người bảo hộ. Ta cho nàng một kiến nghị, hiện tại cứng chọi cứng với tiên mẫu, ngươi không thể thắng nổi. Không bằng phân phát thiên đạo chí bảo xuống, tìm mấy trợ thủ, để bọn họ giúp đỡ ngươi ổn định phát triển thiên đạo. Tuy nhiên chuyện này vẫn bị tiên mẫu phá hoại ngầm, cho nên cuối cùng người bảo hộ chỉ phát xuống 10 món thiên đạo chí bảo. Tuyết Đế hoàn toàn chết lặng, đến nỗi căn bản không biết nên nói chút gì để biểu đạt tâm trạng của mình. Dựa theo Khương Thành nói như thế, tiên mẫu chính là đại boss phản diện cuối cùng à? Có được sự ban tặng của người bảo hộ, vậy sứ mệnh cả đời của thập thiên đế bọn họ chẳng phải là tiêu diệt tiên mẫu sao? Cảm ngộ xảy ra bất ngờ này khiến đầu óc hắn lộn xộn một mảnh. Khương Thành vỗ vai hắn, hai mắt tràn đầy thần thái khích lệ. Đừng khiến nàng thất vọng, ngươi biết nàng muốn các ngươi làm gì mà. Tiên mẫu nhất định phải tiêu diệt. Đó không chỉ là vì báo đáp ơn dìu dắt của nàng, cũng là vì bảo vệ thiên đạo. Tuyết Đế mù mịt gật đầu, lại lắc đầu. Hiện tại bản thân hắn cũng không biết nên làm thế nào. Chuyện này lớn quá. Hắn cảm thấy tương lai vẫn cần phải tìm mấy vị thiên đế khác thương lượng kỹ càng một chút. Không thể bởi vì những lời nói hôm nay của Thành ca đã lập tức đưa ra quyết định. Thành ca vẫn ở đó tiếp tục đào hố cho tiên mẫu. Tương lai nếu như ngươi gặp phải tiên mẫu, nhất định đừng tin bất kỳ lời nào của nàng. Nữ nhân này xưa nay nổi tiếng xảo quyệt, không chừng còn lên tiếng nói rằng thiên đạo chí bảo là do nàng đưa đấy. Gặp mặt thì sóng vai nhau lên, đừng cho nàng cơ hội mê hoặc lòng người, trực tiếp đánh bay.